Ờ, anh xin lỗi, anh có người yêu rồi. Anh em đến từ tối qua thì anh có thể ok được, nhưng mà tối qua anh đồng ý yêu người khác rồi. Anh xin lỗi nhá. Anh có người yêu rồi. Anh có người yêu rồi, khổ quá em. Rồi. Anh hả? Anh có người yêu rồi, anh có người yêu rồi. Em thấy anh đập rơi điện thoại ý. Anh có người yêu rồi nhá, sorry em. Anh có người yêu rồi, xin lỗi nhá. Em yêu rồi. Anh ơi. Hả? Rơi điện thoại à? À thế à? Ok, cảm ơn nhá. À thế à? Xin cảm ơn nhá.